Chào các bạn, hôm nay mình nhận được cái iPhone 7 Plus bị treo táo, không lên nguồn. Khách hàng báo với mình là cắm sạc qua đêm nên bị. Tình trạng của nó hiện là lên táo trắng màu đen, nền hình màu đen. Có nghĩa là nó khả năng là không nhặt được ổ cứng, tại vì máy này màu trắng. Mà thông thường nếu máy màu trắng thì khởi động lên sẽ có nền trắng và táo màu đen. Còn cái này mà khi mình đưa vô máy mình restore thì nó lên màn hình đen áo trắng. Mình đã vô máy tính mình restore thì thấy nó báo lỗi chính thông thường là lỗi ổ cứng. Rồi ok, bây giờ mình sẽ tháo máy ra và thay thế ổ cứng. Khi mà mình thay một ổ cứng mới vô thì mình phải có được cái thông tin của ổ cứng của gốc theo máy của nó, là gồm có series number, rồi địa chỉ wifi, địa chỉ bluetooth để đồng bộ với máy thì nó mới update được. Thì tháo main ra mình thấy trên ổ cứng có ghi chữ sàn, thì đưa vô cái nút mình sẽ soi và thấy máy này đã sạc cặp chương trình là đóng CPU là AM10 rồi ha. Bây giờ mình sẽ kẹp main và tiến hành đục ổ cứng ra. Đó, thấy chữ sàn này. Thì đầu tiên mình cũng cạo keo viền xung quanh ổ cứng. Trên ổ cứng này có tụ trở nó rất là nhiều, mình cạo cho nó kỹ xíu để khi mình đục ổ cứng ra khỏi bị bay mấy con tụ, mấy chở nào nó bay theo lên luôn. Sau khi cạo keo viền xung quanh ổ cứng xong thì mình sẽ tiến hành đục ổ cứng ha. Mình sẽ dùng kho Quick 861 để đúp nhiệt cỡ gần 310 để mình dỡ ổ cứng lên. Thì cái nhiệt đó cũng tùy theo cái máy kho của các bạn thôi. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành hút chì cho nó sạch trên main, xi cái chì mới vô cho nó mềm cái chì zin ra, bắt đầu mình hút nó đi. Sau khi hút xong thì mình sẽ cạo cái keo nó còn dính ở trên cái mặt main á.
Vệ sinh chế men sạch sẽ rồi, bây giờ mình cũng hút chì làm sạch sẽ trên cái ổ cứng luôn, để mình chuẩn bị mình đưa vô cái đế mình read lại cái thông tin của nó. Rồi cái đế mình kết nối với máy tính ha, mình đọc cái thông tin lại của nó. Nhưng mà nó báo lỗi ha. Rồi bây giờ mình sẽ fix nó. Sau khi fix xong, mình sẽ read lại thì nó sẽ ra được cái thông tin ổ cứng. Sau khi mà mình có được cái thông tin ổ cứng rồi, mình sẽ thay cho nó một cái ổ cứng 64GB luôn. Ok, nó read ra được rồi ha. Giờ mình thay ổ cứng với 64GB vô. Mình nạp boot cho nó là iPhone 7 Plus ha. Rồi bây giờ mình write được cái thông tin lúc nãy ổ cứng cũ mình đọc được, write vô. Rồi mình đọc lại một lần nữa coi. Rồi ok. Rồi bây giờ chúng ta tiến hành đóng ổ cứng vô main thôi. Rồi máy đã lên thanh ngang, có nghĩa là đã đóng ổ cứng đã nhận rồi ha, và nó đã chạy được, nó đã chạy lên thanh được rồi. Vậy là tiến hành đóng ổ cứng đã thành công. Giờ chờ máy restore lên, restore hết là nó sẽ lên nguồn thôi. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn, chúc các bạn thành công.